Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Dojin. Làm thế nào để vẽ một vòng tròn hoàn hảo là một bộ phim tâm lý của Bồ Đào Nha năm 2009 do đạo diễn Marco Martin thực hiện. Bộ phim khám phá các chủ đề phức tạp về gia đình, tình dục và ám ảnh, làm cho nó trở thành một tác phẩm điện ảnh đầy suy ngẫm. Cốt truyện của nó xoay quanh một chàng trai trẻ tên là Gui Hekme và em gái Sophia. Những người lớn lên, chia sẻ kinh nghiệm và dần dần khám phá ra giới tính của mình. Phim có sự tham gia của các diễn viên Rafael Morais, Daniel Duva, Joana de Verona. Và sau đây là nội dung cốt truyện của bộ phim. Gui Hekme và em gái của anh ta, Sophia, sống trong biệt thự của bà ngoại, thỉnh thoảng được người mẹ khác thường của họ trông nom. Cha của họ, Paul, một tri thức xa cách về tình cảm, trở về Bồ Đào Nha từ Paris. Gia đình của Gui Hekme và Sophia không hạnh phúc. Cha mẹ của họ thường xuyên cãi vã và dường như không quan tâm đến con cái. Điều này khiến hai anh em phải dựa vào nhau để tìm kiếm sự an ủi và đồng cảm. Mối quan hệ gia đình không lành mạnh này đóng vai trò quan trọng trong việc hình thành những cảm xúc phức tạp giữa Gui Hekme và Sophia. Gui Hekme sống nội tâm và khá kín đáo, có tình cảm đặc biệt với em gái Sophia, trong khi Sophia cũng trải qua sự căng thẳng tương tự khi cô nhận thấy sự quan tâm đặc biệt của Gui Hekme. Trong quá trình khám phá bản thân và tình dục, Gui Hekme bắt đầu nhận ra rằng tình cảm của mình dành cho Sophia vượt quá ranh giới giữa anh em thông thường. Những cảm xúc này tạo ra sự căng thẳng và xung đột nội tâm trong Gui Hekme, khiến anh phải đối mặt với những câu hỏi về danh tính và đạo đức của mình. Sophia, người có tính cách mạnh mẽ và cuốn hút, dường như cũng chia sẻ một mối liên kết sâu sắc với anh trai mình. Mặc dù đôi khi cô cảm thấy bối rối và bất an về cảm xúc của mình, Sophia hứa hẹn với Gui Hekme rằng khi cô sẵn sàng, anh sẽ có đặc quyền lấy đi trinh tiết của cô. Nhưng Gui Hekme bắt đầu mất kiên nhẫn, không thể thỏa mãn được bản thân nữa khi ở gần bên cạnh cô. Cao trào của bộ phim đến khi Gui Hekme nhìn thấy em gái mình quan hệ tình dục với một chàng trai khác. Anh cảm thấy bị phản bội sâu sắc. Vòng xoáy cảm xúc của anh càng trở nên trầm trọng hơn trước sau tin tức về cái chết của bà họ. Khi mẹ họ quyết định bán căn biệt thự của tổ tiên, Gui Hekme chuyển đến sống cùng Paul. Nhưng vẫn không vui, anh lại một lần nữa rơi vào trạng thái tự thỏa mãn. Lần này là khi chứng kiến cha mình quan hệ tình dục với một cô gái điếm. Trong cảnh này, trong khi hai cha con chơi TikTok toe, Paul nhận xét rằng Gui Hekme có thể vẽ một vòng tròn hoàn hảo, nhưng luôn thua trong trò chơi. Làm thế nào để vẽ một vòng tròn hoàn hảo là một bộ phim đầy thách thức và gợi cảm xúc, đòi hỏi sự kiên nhẫn và suy ngẫm từ khán giả. Đây không phải là một bộ phim tâm lý thông thường, mà là một cuộc khám phá sâu sắc về cảm xúc và mối quan hệ của con người. Bộ phim sử dụng phong cách tối giản với sự nhấn mạnh vào cách kể chuyện qua hình ảnh, quay phim với ánh sáng tự nhiên và khung hình gần gũi, tạo ra một bầu không khí vừa đẹp vừa ngột ngạt. Phong cách hình ảnh này tăng cường trọng lượng cảm xúc của câu chuyện, thu hút khán giả vào thế giới nội tâm của các nhân vật. Tình huống loạn luân giữa hai anh em Gui Hekme và Sophia trong bộ phim là một trong những yếu tố chính tạo nên sự căng thẳng và phức tạp. Chủ đề này thường bị xem là cấm kỵ và gây tranh cãi trong nhiều nền văn hóa, bao gồm cả Bồ Đào Nha. Tuy nhiên, đạo diễn Marco Martin đã chọn cách khai thác mối quan hệ này một cách nhạy cảm và sâu sắc, nhằm mục đích khám phá những khía cạnh tâm lý và cảm xúc của các nhân vật. Gui Hekme và Sophia đều là những nhân vật trẻ, đang trải qua giai đoạn tìm kiếm và định hình bản thân. Họ bị cuốn hút vào một mối quan hệ không chỉ bởi sự gần gũi về thể chất, mà còn bởi nhu cầu tình cảm và sự đồng cảm. Sự kết nối giữa họ không chỉ là sự hấp dẫn về mặt sinh lý, mà còn là sự tìm kiếm tình thương và sự chấp nhận. Mối quan hệ loạn lân giữa hai anh em được khai thác như một cách để tìm hiểu sâu hơn về những tổn thương và những vết thương tâm lý từ gia đình và xã hội. Bộ phim đặt ra câu hỏi về giới hạn của tình yêu và sự chấp nhận. Liệu rằng những mối quan hệ bị coi là cấm kỵ có thể tồn tại và phát triển trong những hoàn cảnh đặc biệt hay không? Chủ đề loạn luân trong phim chắc chắn sẽ gây ra phản ứng trái chiều từ khán giả. Một số người có thể cảm thấy khó chịu hoặc phản đối, trong khi những người khác có thể thấy rằng đây là một cách tiếp cận can đảm và chân thực để khám phá những khía cạnh phức tạp của con người. Bộ phim không đưa ra bất kỳ phán xét đạo đức nào, mà thay vào đó,
để khán giả tự suy ngẫm và đánh giá. Sự lựa chọn của Marco Martin để đưa vào một tình huống nhạy cảm như vậy cho thấy sự dũng cảm trong nghệ thuật và sự sẵn sàng đối mặt với những chủ đề khó khăn. Bộ phim không chỉ đơn thuần là một câu chuyện về loạn luân, mà còn là một tác phẩm nghệ thuật khám phá những góc khuất của tâm hồn con người và mối quan hệ giữa cá nhân và xã hội. Diễn xuất của các diễn viên chính trong bộ phim thực sự đáng khen ngợi. Rafael Morais và Joanna de Verona đã mang đến những màn trình diễn đầy thuyết phục và cảm động, tạo nên sức mạnh cho bộ phim. Khả năng diễn xuất tự nhiên và sự hóa thân hoàn hảo vào các nhân vật của họ đã góp phần làm cho bộ phim trở nên sâu sắc và ám ảnh, để lại ấn tượng mạnh mẽ trong lòng khán giả. Rafael Morais đã thể hiện một cách xuất sắc vai diễn của Guilherme, một chàng trai trẻ sống nội tâm và đầy mâu thuẫn. Diễn xuất của anh rất tinh tế, thể hiện rõ ràng những cảm xúc phức tạp và xung đột nội tâm của nhân vật. Morais đã truyền tải một cách thành công sự bất an, ám ảnh và tình cảm sâu sắc mà Guilherme dành cho em gái mình. Sự thể hiện của anh trong những khoảnh khắc im lặng và nội tâm đặc biệt ấn tượng, cho thấy khả năng diễn xuất tuyệt vời mà không cần nhiều lời thoại. Joanna de Verona trong vai Sophia đã mang đến một màn trình diễn đầy sức mạnh và cuốn hút. Nhân vật của Sophia là một người mạnh mẽ nhưng cũng dễ bị tổn thương, và de Verona đã thể hiện sự phức tạp này một cách hoàn hảo. Cô thành công trong việc thể hiện sự mâu thuẫn trong cảm xúc của Sophia giữa tình yêu dành cho anh trai và sự lo lắng về sự bất thường của mối quan hệ này. Diễn xuất của de Verona tạo ra một sự tương phản mạnh mẽ với nhân vật của Morais, làm nổi bật sự căng thẳng và động lực trong mối quan hệ giữa hai nhân vật. Sự tương tác giữa Rafael Morais và Joanna de Verona là một điểm sáng của bộ phim. Họ đã thể hiện một cách chân thực và mạnh mẽ mối quan hệ phức tạp giữa Guilherme và Sophia. Sự ăn ý và phản ứng hóa học giữa hai diễn viên tạo nên những cảnh quay đầy cảm xúc và ám ảnh, giúp khán giả cảm nhận được sâu sắc hơn về câu chuyện và các nhân vật. Bộ phim kết thúc mở, không đưa ra giải pháp rõ ràng cho mối quan hệ của Guilherme và Sophia. Thay vào đó, nó để lại cho khán giả những suy nghĩ về sự phức tạp của tình cảm con người và cách mà các mối quan hệ gia đình có thể ảnh hưởng đến danh tính và cuộc sống cá nhân. Những ai yêu thích điện ảnh nội tâm và hình ảnh sẽ tìm thấy nhiều điều đáng trân trọng trong tác phẩm của Marco Martin.